Hello, chào mừng các bạn đã trở lại kênh YouTube Here and There with Mỹ Linh vui vẻ. Hôm nay thì mình xin được giới thiệu với các bạn tiếp tục hành trình của mình ở Hà Nội nha. Trong video này thì mình xin giới thiệu 2 điểm mình đã đi qua. Thứ nhất là Hoàng Thành Thăng Long. Thứ hai là Grand Tour Hà Nội 5 cửa ô. Ngay giữa lòng Hà Nội nhộn nhịp có một nơi đã chứng kiến hơn 1.300 năm lịch sử. Hôm nay thì mình sẽ đưa bạn quay ngược lại thời gian, khám phá Hoàng Thành Thăng Long nha. Bạn biết không, Hoàng Thành Thăng Long là quần thể di tích lịch sử đặc biệt quan trọng, từng là trung tâm huyền lực của các triều đại phong kiến Việt Nam suốt hơn 1 thiên niên kỷ, từ thời Lý, Trần, Lê đến Nguyễn. Năm 2010, nơi đây được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới, trở thành biểu tượng cho chiều sâu lịch sử của thủ đô Hà Nội. Những điểm tham quan nổi bật ở đây như cổng Đoan Môn, lối vào chính của Hoàng Thành xưa, nền điện Kính Thiên, nơi vua thiết triều với thềm rồng đá chạm khắc tinh xảo, hậu lâu gắn với đời sống hoàng cung, cột cờ Hà Nội, biểu tượng quen thuộc của thủ đô. Khu khảo cổ 18 Hoàng Diệu, nơi phát hiện dấu tích cung điện, giếng nước, gạch ngói cổ qua nhiều triều đại. Khi mà mình đi giữa Hoàng Thành thì mình thấy được mỗi viên gạch, mỗi lớp nền đều mang theo dấu ấn của lịch sử nghìn năm. Không gian ở đây thì rộng rãi, nhiều cây xanh rất là phù hợp đi bộ thư giãn nha các bạn. Và địa điểm này năm 1999, Sở Văn hóa Thông tin Hà Nội và Viện Khảo cổ học Việt Nam đã tiến hành khai quật với diện tích 85,2 m² ở độ sâu 1,2 m, đã phát hiện một đường viền đá gia cố trong tường Đoan Môn và sân gạch vào thời Lê Sơ ở độ sâu 1,9 m, là đoạn đường lát gạch kiểu hoa chanh thời Trần. Đáng lưu ý phía dưới có những viên gạch lát đường thời Lý. Dạ, cái này là từ From the Lý Dynasty 1009 cho tới 1225, là cái thời vua Lý. Đó, đây là dấu tích. Giá vé vào cửa là người lớn 100.000, học sinh, sinh viên thì 50.000, trẻ em dưới 15 tuổi thì miễn phí. Có thu băng đêm nhưng giá sẽ khác, nên các bạn phải gọi phone hỏi trước để biết giá nha. Giờ mở cửa là từ 8 giờ sáng đến 5 giờ chiều, từ thứ Ba đến Chủ nhật, đóng cửa ngày thứ Hai. Nếu bạn yêu thích lịch sử, văn hóa và muốn hiểu hơn về Thăng Long nghìn năm văn hiến, Hoàng Thành Thăng Long chắc chắn là điểm không thể bỏ lỡ khi các bạn đến Hà Nội nha. Tiền được đó. Đẹp biết sao không? Cái decoration cái nói thành nữa hả? Biết là không phải China. Cái design hoàn toàn là khác, không phải là của Thái Lan cái gì đó, nhưng mà đền đầu thời Lý. Đó thì đấy có lá Bồ đề, đây là cái lá Bồ đề, là Phật giáo, là ảnh hưởng của Phật giáo. Rồi cái này á là con rồng thời Lý thì là cái kiểu như vậy. Cái này là không phải là original đâu, này là người ta làm lại thôi, nhưng mà cái original là nó là như vậy trong kia. Nên thấy mấy cái này giống của Ấn Độ với Hindu đó ha. Nhưng mà tí vô đó mình đọc mình sẽ biết giải thích theo là cái gì là gì. Đây là lá bồ đề. Đó, trên cái cổng thành đó, cái đây hình của cái cổng thành ở trên đó, cái mái nhà, đó là. Mà nếu mà nó to như vậy thì cái mái nó phải to lớn. Dạ, ghê sợ ha. Hồi xưa mà giỏi quá vậy. Cái này là cái góc đầu á. Góc đầu quá ha, góc đầu nè. Wow. Dấu tích nền móng kiến trúc cung điện thời Lý. Dấu tích kiến trúc thời Trần và giếng nước thời Lê.
Lê Trung Hưng là chắc Lê Lợi hả? Chắc là thời lại Lê Lợi. Thời đại Đại La, trước khi Kinh đô Thăng Long thành lập 1000. Đây là những cái hiện vật người ta đào lên. Hiện vật đào từ lòng đất lên. Cái này là original luôn hả? À. Có một số người ta ráp lại nè. Nó ráp, nó bẻ người ta ráp lại. Hoa Lư Kỳ tới mình đi Hoa Lư. Đại đến trước là đại cổ Việt lập nhà Đinh. Bây giờ nhà Đinh là nhà đầu tiên. Cái này là kiến trúc thời Lý. Đi coi. Design đẹp không? Mấy cái này là làm bằng đất nung á. Kim xảo ra rất là nét và quá đẹp. Cái này là thời Lý. Đây thời Trần, đầu rồng. Wow. Thông hơi, lọc độc, lọc sạch, thông gió tự nhiên. Không phải có cái người giao ta đi bán cái cô Loni nó sắp cái sạch bố bỏ. Ồ, hồi xưa có big screen dữ vậy đó hả? Ta lại. Đây là ga Hà Nội. Mình xin được giới thiệu với các bạn điểm thứ nhì của mình, đó là tour tàu du lịch Hà Nội 5 cửa ô. Nếu bạn nghĩ Hà Nội chỉ là phố cổ và bảo tàng, thì Hà Nội Train, đoàn tàu du lịch 2 tầng chủ đề 5 cửa ô sẽ thay đổi suy nghĩ đó của bạn. Đây là hành trình tàu hỏa nội đô đầu tiên của Hà Nội, kết hợp văn hóa, lịch sử, trải nghiệm sống động trên đường rầy. Lịch trình của tàu là giờ khởi hành có chuyến sáng 8 giờ sáng và chuyến chiều là 1 giờ rưỡi, theo lịch được công bố hàng tháng. Thời lượng đi là khoảng 3 tiếng rưỡi nha các bạn. Rồi mình đang lên chuyến tàu 5 cửa ô đi tour. Tour này là từ giờ 1 giờ rưỡi đến 5 giờ. Group của mình đi là 6 người, nhưng mình lucky mình được cái chỗ ngồi này. Khi mình book thì em nó cho mình vô chỗ này ngồi nè. Chỗ này là lửng thôi, không phải là ở trên top mà cũng không phải ở dưới tầng cuối, không phải tầng trên mà cũng không phải tầng cuối, cho nên là cái chỗ này nó sát cái toa đầu, là toa đầu nè, sát cái tệ buồng lái luôn, buồng tàu luôn, cho nên là ngồi có 6 người thôi, rất là thú vị. Cho nên là giống như mình private section cho mình vậy đó. Đó. Cái đó là toa 1 ở trên lầu nè. Chỗ này coi dưới lầu nè. Lầu nè, tầng 1 với tầng 2 đó, giữa tầng 1 tầng 2 là cái chỗ mình ngồi nè. Chỉ có đúng 6 người ngồi luôn, perfect cho cái group của mình 6 người luôn. Kính thưa quý khách, đoàn tàu Hà Nội
vé của mình nó có include thêm cái phần cắm dẹp này nha, với lại 2 chai nước đó, là tầng dưới là 650, còn tầng trên lầu là 750, và mình được ngồi từng lần. Thì thứ 19 đã trở thành cửa ngõ lớn nhất miền Bắc, nơi khởi đầu và cội Con nè, sát dễ sợ sát luôn không? Nhà sát vậy luôn á. Cà phê nè. Wow, sát dễ sợ luôn á. Cái này nó quay ngang không có coi được đâu nha. Chứ quay làm sao? Quay tới đừng có ngang quá không được khó lắm. Để thẳng vậy hả? Như vậy ok, đừng quay ngang không được đâu. rời ra hàng cỏ, chúng ta đến với cà phê Đường Tàu. Đường tàu nó cấm lắm. Thưa quý vị và các bạn, nhắc đến Hà Nội mà bỏ qua cà phê Đường Tàu thì Hôm nay nó nhìn mình, không có nhìn người ta. Đó, nếu không trông qua mình nói nè. uống cà phê không chỉ để tỉnh táo mà còn để ngồi ngồi. Wow, nó ngồi sát luôn kìa. Wow, ngồi sát luôn á. Nghe tiếng tàu xình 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 xình. Wow. Nó sát luôn cái Quá sát luôn. cảm giác nó đậm đà bản sắc làm sao. Cà phê Đường Tàu, con phố do chính du khách đặt tên kéo dài khoảng chạy xuyên lòng con phố. Hai bên san sát những ngôi nhà nhỏ hẹp, thiếu nướng, tận dụng cái khoảng không vừa đủ cho tàu với người tránh năm để biến thành quán cà phê mini thiết kế theo phong cách tùy hứng, hiện đại có, hoài niệm có, ghế gỗ từ tôi lan lộ, vài tấm biển sắc quen gì, cứ thế mà thành phong nền điện ảnh cho bao nhiêu tấm ảnh triệu view. Triệu view. Đây không chỉ là chỗ ngồi rung tim mà còn là một mảnh ghép văn hóa rất đặc biệt, biến tiếng ầm ầm thành nhạc nền, biến quán tàu thành sương sớm bản làng, và biến mỗi tách cà phê thành kỷ niệm khó quên. Khi tàu đến thì khách hàng khẩn trương cầm cả tách cả ghế hiện đại. Dài quá vậy hả? Ai nào dài dễ sợ, có nó dài tới cỡ nào. Cho nên ai mà muốn uống cà phê theo phong cách rung ghế thưởng tim lưu niệm sống ảo thì xin mời ra đây. Bảo đảm đi một lần nhớ cả Chụp đời. đi em lấy cái location đó, mình biết cái chỗ này đẹp hơn, qua mình ngồi. Cầu Long Biên. Cầu Long Biên hả? Tiếng còi tàu Cái này là cầu Long Biên hả? À, mà cũng thấy của chợ Long Biên, của phố chợ Long Biên luôn. Chợ Long Biên đâu? Ở dưới hả? Ga Long Biên thôi. Ga Long Biên. Nhịp dừng chân du khách khám phá. Đây là cây cầu thép đầu tiên bắc qua sông Hồng, là niềm kiêu hãnh của người Pháp. Cầu nào? Bom đạn chiến Cầu bên kia hả? nhiều nhịp cầu tàn phá. Cầu này mình đang đi là cầu Long Biên hả? Long Biên vẫn hiên ngang đứng đó, trở thành biểu tượng. Đó cầu Trương Dương. Cái sạn mình đó. À, mình thấy đó hả? Cầu bên kia cầu Trưng Vương. Trương Dương. Trưng Dương. Trưng Dương hả? Trương Dương. Trương Dương. Người ta gọi nó bằng nhiều tên, me. Còn cái cầu mình đang đi là cầu Long Biên. Cầu thép trăm tuổi, được ngồi trên chuyến tàu độc đáo, lạc nhìn cây cầu chứng nhân lịch sử, lắng nghe tiếng sông Hồng, ngắm những vườn rau hoa màu và cảm nhận nhịp sống đời thường của một Hà Nội nàng tăng. Rồi bây giờ mình đi ra ga Từ Sơn, rồi mình sẽ đi xe bus đi vô cái chỗ đền. Ô Cầu Dền. Mình ô Anh Dền. Ô Cầu Dền. Ô Cầu Dền là mình á. Ô Cầu Dền á. Mình đi lên ô Cầu Dền.
chào quý khách, chào mừng quý khách đã đến với miền di sản Kinh Bắc. Chúng ta đang trên đường tới thăm Đền Đô, di tích quốc gia đặc biệt, nơi thờ 8 vị vua triều Lý linh thiêng. Tại đây, quý khách sẽ tham quan tự do và tham gia các hoạt động trải nghiệm nghề thủ công truyền thống và lắng nghe quan họ trên thủy đình. Đoàn tàu của chúng ta sẽ lăn bánh trở về ga Hà Nội vào lúc 15:50. Kính mong quý khách trở lại xe vào lúc 15:30 để chuyến đi được trọn vẹn và an toàn. Chúc quý khách có một chuyến đi thật vui vẻ và ý nghĩa ạ. Lịch trình của Đào là khởi hành từ ga Hà Nội, xong là điểm dừng của mình là ga Long Biên, trong chuyến về mới dừng. Và chuyến đi thì chạy thẳng từ ga Hà Nội đến ga Từ Sơn. Rồi sau đó khi mình trở lại ga Hà Nội thì sẽ dừng ở ga Long Biên để cho mình đi ra chụp hình khoảng 20 phút. Khi mình đến ga Từ Sơn á, thì mình sẽ xuống xe lửa và sẽ có xe bus chở mình đến Đền Đô. Mình sẽ được 45 phút ở Đền Đô để explore. Rồi sau đó mình trở lại xe bus để ra lại trạm xe lửa. Khi mà mình lên xe bus, mình phải để ý cái ô của xe lửa mình thì mình lên đúng xe bus đó. Ví dụ như là mình ô Cầu Dền thì phải lên đúng lại xe bus của ô Cầu Dền để ra lại bến tàu hỏa của mình. Khi mà bạn tham quan Đền Đô thì bạn sẽ được tìm hiểu về lịch sử cuộc đời những đời vua và sẽ được nghe làm lễ dâng hương cho các đức vua triều Lý, và bạn cũng có cơ hội được lắng nghe dân ca quan họ và giao lưu với các liền Anh, liền Chi, trải nghiệm làm tranh đồng hồ, bánh phu thê, mua sắm đặc sản địa phương. Đền Đô hay còn được gọi là đền Lý Bắc Đế, nằm tại phường Đình Bảng, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh. Đây là một nơi thờ 8 vị vua triều Lý, triều đại đã khai sinh kinh đô Thăng Long, Hà Nội vào năm 1010. Chính vì vậy, Đền Đô không chỉ là một di tích tâm linh mà còn là cội nguồn lịch sử gắn liền với sự ra đời của Hà Nội. Lý Thái Tổ sau này, ông được sinh ra ở tại ngôi chùa cổ Pháp cách Đền Đô 2 km. Được sinh ra và lớn lên trên đất quê hương mình, lại được các vị thiền sư lúc đó đều là những người mà có trí thức, trí tuệ, uyên bác, yêu thương, chăm lo dạy dỗ. Thì ngay từ nhỏ, Lý Công Uẩn đã rất chăm học luyện rèn. Mới có 7 tuổi thôi, ông đã đọc được hết cả một cái thư viện sách lớn. Vâng, xin mời bộ phận truyền thống chuẩn bị. Toàn đoàn Thúy lễ dâng hương tưởng niệm bát vị hoàng đế triều Lý bắt đầu. mẹ của vua này. Nhưng mà ông này là mẹ ông này, ông này là mẹ ông này. Rồi có người tên đẹp hơn Đỗ Thị Thụy Châu. Dạ, cái là Kim Chi tên cũng đây là modern. Modern bây giờ. Đàn thị hồi xưa ví dụ như vậy. Mà cũng thị ha, đúng là từ thời xưa. Ai cũng có thể. Bây giờ hai thuyền các đền Anh xin mời các quý vị cùng nghe một bài hát nổi tiếng trong lề lối hát đối đáp mà hai thuyền sẽ gửi tới quý vị. Bài hát Ngồi Tựa Mạn Thuyền. Ngồi tựa
Đền Đô được xây dựng vào thế kỷ thứ 11, mang đậm kiến trúc truyền thống Việt Nam với cổng tam quan Hồ Bán Nguyệt phía trước, khu chính điện uy nghiêm, mái cong cổ kính. Không gian nơi đây rất là yên bình, trang nghiêm, rất khác với nhịp sống sôi động của phố thị Hà Nội. Trong hành trình The Hà Nội Train hay là tour tàu Hà Nội 5 cửa ô, Đền Đô là điểm tham quan chính tại Bắc Ninh sau khi tàu rời khỏi ga Hà Nội. Từ cửa ô Hà Nội đến Đền Đô Bắc Ninh, hành trình này không chỉ là một chuyến tàu mà là chuyến trở về cội nguồn của Thăng Long Hà Nội ngàn năm văn hiến. Đây là chiếu dời đô của vua Lê Thái Tổ năm 1010, văn bản lịch sử nổi tiếng quyết định dời đô từ Hoa Lư ra Thăng Long, tức là Hà Nội bây giờ đó các bạn. Bây giờ thì mình sẽ chia tay Đền Đô để quay trở lại lên tàu về lại Hà Nội. Chuyến về thì mình sẽ được dừng ở ga Long Biên 20 phút. Ở đây thì bạn có thể khám phá cầu Long Biên và ga Long Biên, hai chứng nhân lịch sử có tuổi đời hơn một thế kỷ của Hà Nội. Trên đường về lại Hà Nội thì trên tàu mình sẽ được tiếp tục nghe dân ca quan họ nha các bạn. Rồi nó cho mình dừng đây 20 phút để chụp hình lên ga Long Biên nè. Có biết vì sao cái xe lửa hôm nay mình đi gọi là 5 cửa ô không? Hà Nội xưa từng được bao quanh bởi những bức thành và hệ thống cửa ô, nơi kiểm tra người ra vào kinh thành, đồng thời là dấu mốc lịch sử quan trọng của thành Thăng Long ngàn năm văn hiến. Theo sử sách, Hà Nội từng có nhiều cửa ô, nhưng theo thời gian, đến nay người ta thường nhắc đến 5 cửa ô tiêu biểu gắn liền với ký ức và lịch sử của mảnh đất này. 5 cửa ô đó như sau. Thứ nhất là cửa ô Quan Trưởng, thứ hai cửa ô Cầu Dền, thứ ba cửa ô Chợ Dừa, thứ tư cửa ô Cầu Giấy, thứ năm cửa ô Đống Mát. Quá khứ, hiện tại và niềm tự hào Việt Nam giao hòa trong tiếng bánh sắt lăn đều trên đường xe. Xin chân thành cảm ơn quý khách đã đồng hành cùng đoàn tàu Hà Nội 5 cửa ô. Chúc quý khách một ngày an lành và hẹn gặp lại trên những chuyến tàu lần sau. Kính thưa quý khách, đoàn Ngồi tàu sát dễ sợ luôn á, ngồi quá sát luôn á. Để đến ga Hà Nội, ga cuối cùng của hành trình. Trước khi xuống tàu, quý khách vui lòng kiểm tra lại hành lý và tư trang để tránh bỏ quên hay nhầm lẫn. Hy vọng chuyến tàu Hà Nội 5 cửa ô đã mang đến cho quý khách một hành trình đầy cảm xúc, nơi quá khứ, hiện tại và niềm tự hào Việt Nam giao hòa trong tiếng bánh sắt lăn đều trên đường ray. Xin chân thành cảm ơn quý khách đã đồng hành cùng đoàn tàu Hà Nội 5 cửa ô. Chúc quý khách một ngày an lành và hẹn gặp lại trên những chuyến tàu lần sau. Dear passengers, after a few minutes, we will get back to Hà Nội Station, the final stop of our journey. Cái này là Please prepare your luggage and personal belongings before leaving the train. Thank you so much. Rồi về tới ga rồi, đây là ga Hà Nội đây. Chút hồi tối mình lại quay ngược ra đây đi Sapa nè. Chuyến tàu
tàu của mình là 10:40 tối luôn á. Vui quá. Nación đi. Có vậy thôi. rừng đào phong khí cánh hồng mây hé hoa lạnh Hà Nội chưa đón đến. Đến đây thì mình xin tạm chia tay cùng các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh của mình. Nếu thích nhớ nhấn like, comment, share and subscribe để xem tiếp những video kế của mình nha. Chúc các bạn một ngày vui. Thank you for watching. Hẹn gặp lại các bạn kỳ tới. Bye now.